Trong buổi livestream, Đàm Tùng Vận chỉ vào Hứa Khải và nói với mọi người, anh ấy chính là bạn trai của tôi, sự ngộ nghĩnh của cô ấy thật đáng yêu. Hứa Khải ngồi im mỉm cười nhìn cô ấy với ánh mắt âu yếm. Trường quay tràn ngập tiếng cười và niềm vui, bầu không khí thật tuyệt vời. Trong thế giới giải trí, nơi mọi lời nói đều có thể trở thành tiêu đề, mọi hành động đều có thể bị phân tích, thì có những khoảnh khắc lại khiến người ta quên mất tất cả những điều đó. Chỉ còn lại cảm xúc, chỉ còn lại sự chân thật, và trong một buổi livestream tưởng chừng rất bình thường, Đàm Tùng Vận đã tạo ra một khoảnh khắc như vậy, một khoảnh khắc khiến cả trường quay bật cười, khiến cộng đồng mạng tan chảy và khiến cái tên Hứa Khải một lần nữa gắn liền với cô theo cách không thể tự nhiên hơn. Một buổi livestream không có kịch bản, buổi livestream được tổ chức trong không gian ấm cúng, gần gũi. Không phải sân khấu lớn, không ánh đèn quá chói, chỉ là một chiếc bàn, một vài chiếc ghế và những con người đang trò chuyện. Đàm Tùng Vận xuất hiện với phong cách quen thuộc, tươi tắn, tự nhiên và đầy năng lượng tích cực. Bên cạnh cô, Hứa Khải ngồi khá trầm lặng, không nói nhiều, nhưng luôn lắng nghe. Không khí ban đầu rất bình thường, những câu hỏi nhẹ nhàng, những câu trả lời mang tính chia sẻ. Không ai biết rằng, một khoảnh khắc bùng nổ sắp xảy ra. Câu nói bất ngờ khi sự ngộ nghĩnh vượt qua mọi giới hạn. Trong lúc trò chuyện, người dẫn chương trình bất chợt hỏi một câu vui, nếu phải chọn một người trong số này làm bạn trai, bạn sẽ chọn ai? Một câu hỏi mang tính đùa, không ai quá nghiêm túc, nhưng Đàm Tùng Vận lại không trả lời theo cách mọi người nghĩ. Cô không né tránh, không suy nghĩ quá lâu, cô quay sang, chỉ tay thẳng vào Hứa Khải, và nói, rất tự nhiên, anh ấy chính là bạn trai của tôi. Một giây im lặng, rồi cả trường quay vỡ òa. Khoảnh khắc đó diễn ra rất nhanh, một giây im lặng, như thể tất cả chưa kịp hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Và rồi cả trường quay bật cười, người dẫn chương trình cười không kịp nói, nhân viên phía sau che miệng, không khí trở nên náo nhiệt hơn bao giờ hết. Đó không phải là một câu nói gây sốc, mà là một câu nói quá đáng yêu để nghiêm túc nhưng lại quá thật để bỏ qua. Phản ứng của Hứa Khải im lặng, nhưng nói lên tất cả. Trong khi mọi người cười rộn ràng, Hứa Khải không phản ứng mạnh, anh không phủ nhận, không giải thích, chỉ ngồi đó và mỉm cười, một nụ cười nhẹ, không quá rõ ràng, nhưng đủ để thấy anh không hề khó chịu. Ánh mắt chi tiết khiến mọi thứ trở nên khác biệt. Điều khiến khoảnh khắc này trở nên đặc biệt, không phải là câu nói của cô, mà là ánh mắt của anh. Anh nhìn cô, không phải kiểu trêu đùa, không phải kiểu diễn theo, mà là một ánh nhìn dịu dàng, chấp nhận và có chút gì đó rất quen thuộc. Sự ngộ nghĩnh của Đàm Tùng Vận điều khiến cô trở nên đặc biệt, không phải ai cũng có thể nói ra câu đó, nhưng với Đàm Tùng Vận, nó lại rất tự nhiên, sự hồn nhiên không giả tạo. Cô không cố tạo hiệu ứng, không cố gây chú ý, câu nói đó giống như một phản xạ, một sự thoải mái đến từ việc cô không nghĩ quá nhiều. Hai, sự đáng yêu đến từ cảm xúc thật, chính sự vô tư đó lại khiến mọi người cảm thấy gần gũi, dễ thương và rất thật, không có khoảng cách giữa người nổi tiếng và con người thật. Phần 6, vì sao khoảnh khắc này khiến fan tan chảy? Không phải vì câu nói quá đặc biệt, mà vì cách họ ở bên nhau, không có sự gượng ép, không ai cố gắng tạo ra một moment, nhưng chính điều đó lại tạo ra một khoảnh khắc đáng nhớ, sự cân bằng hoàn hảo. Cô, năng động, tự nhiên, anh, trầm lặng, dịu dàng, hai kiểu người khác nhau, nhưng khi ở cạnh nhau, lại trở nên rất hài hòa, một cảm giác quen thuộc. Người xem không thấy họ đang diễn, mà thấy họ giống như hai người rất thân, rất hiểu nhau. Mạng xã hội phản ứng khi niềm vui lan rộng. Ngay sau livestream, đoạn clip được chia sẻ rộng rãi, những bình luận nổi bật, câu nói tưởng đùa mà nghe lại không hề đùa, ánh mắt của anh ấy mới là câu trả lời, nếu đây là diễn thì họ diễn quá giỏi, nhưng mình tin là không phải. Hiệu ứng lan tỏa, video đạt hàng triệu lượt xem, tên của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại leo top tìm kiếm, fan bắt đầu phân tích từng khung hình, nhưng dù phân tích thế nào, cảm xúc chung vẫn là niềm vui. Kết, một khoảnh khắc nhỏ, nhưng đủ để làm ấm cả trái tim. Buổi livestream đó rồi cũng kết thúc, nhưng khoảnh khắc Đàm Tùng Vận chỉ tay vào Hứa Khải và nói, anh ấy chính là bạn trai của tôi, đã ở lại, không phải vì nó xác nhận điều gì, mà vì nó mang lại một cảm giác rất hiếm, sự vui vẻ, sự tự nhiên, và một chút rung động rất nhẹ. Còn Hứa Khải, anh không nói gì, nhưng ánh mắt anh hôm đó, có lẽ đã nói thay tất cả, rằng đôi khi, không cần phủ nhận, không cần giải thích, chỉ cần mỉm cười, là đủ để cả thế giới hiểu. Buổi livestream kết thúc, đèn tắt, máy quay chính ngừng hoạt động, nhưng phía sau cánh gà, không khí lại càng náo nhiệt hơn. Ngay khi Đàm Tùng Vận vừa bước xuống, ekip và người dẫn chương trình đã không bỏ lỡ cơ hội. Một người cười lớn hỏi, vừa rồi là thật hay đùa đấy? Người khác chen vào, bạn trai thật à, hay chỉ là bạn trai livestream thôi? Không khí lập tức trở nên vui nhộn, khác với sự tự nhiên trên sóng. Lúc này, Đàm Tùng Vận lại có chút bối rối, cô cười nhưng không trả lời ngay.
em chỉ nói đùa thôi mà. Giọng cô nhỏ hơn bình thường, ánh mắt lảng đi, nhưng chính sự lúng túng đó lại khiến mọi người càng tò mò hơn. Khi cô không trả lời rõ ràng, mọi ánh mắt đổ dồn về phía Hứa Khải. Còn anh thì sao? Anh có xác nhận không? Anh đứng đó, tay đút túi, vẫn rất bình tĩnh, nhưng lần này, anh không im lặng như trên sóng. Không khí chờ đợi, mọi người nín thở, và rồi, Hứa Khải khẽ cười, anh nhìn về phía Đàm Tùng Vận, không nói với ekip, mà nói trực tiếp với cô. Vậy, anh định nói đùa đến khi nào? Câu nói không lớn, nhưng đủ khiến cả hậu trường ồ lên. Đàm Tùng Vận sững lại, cô chưa kịp nói gì, anh tiếp lời, nếu đã nói rồi, thì phải chịu trách nhiệm chứ, không phải trách móc, không phải nghiêm túc, mà là một kiểu trêu lại, rất nhẹ nhàng. Người dẫn chương trình cười lớn, nhân viên phía sau vỗ tay, không khí trở nên ồn ào hơn bao giờ hết. Một người hét lên, vậy là xác nhận rồi đúng không? Đàm Tùng Vận lúc này không còn né tránh nữa. Cô nhìn anh, rồi cười, anh đừng nói như vậy, nhưng cô không phủ nhận. Còn Hứa Khải, anh chỉ nhún vai nhẹ, anh đâu có nói gì sai. Một ánh nhìn rất khác, không còn là ánh mắt trên sân khấu, mà là ánh mắt gần hơn, thật hơn, và có chút gì đó rất riêng. Nếu chỉ là đùa, họ đã dừng lại từ lâu. Nếu chỉ là diễn, họ đã có thể trả lời rõ ràng hơn. Nhưng họ chọn cách không xác nhận, không phủ nhận, và để mọi thứ tự nhiên diễn ra, không có kịch bản, không có sắp đặt, nhưng từng câu nói của họ lại khớp với nhau một cách đáng ngạc nhiên, không căng thẳng, không né tránh, chỉ là hai người đang trêu đùa nhau như những người rất thân. Khi một câu nói đùa trở thành điều mà ai cũng muốn tin là thật, buổi hậu trường kết thúc trong tiếng cười, không có tuyên bố chính thức, không có câu trả lời rõ ràng, nhưng có một điều mà tất cả mọi người đều cảm nhận được, giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không chỉ là một câu nói đùa. Có thể họ chưa gọi tên mối quan hệ đó, nhưng qua cách họ nhìn nhau, cách họ trêu nhau và cách họ không phủ nhận nhau, người ta bắt đầu tin rằng có những tình cảm bắt đầu từ một câu nói đùa nhưng lại trở thành điều thật nhất. Sau buổi livestream và màn trả đũa đáng yêu, ở hậu trường, mạng xã hội không chỉ dừng lại ở việc bàn luận hiện tại. Một điều quen thuộc bắt đầu xảy ra, fan bắt đầu đào lại quá khứ, không phải ngẫu nhiên, không phải vu vơ, mà là có mục đích tìm xem, từ trước đến nay, liệu đã có dấu hiệu nào mà mọi người từng bỏ lỡ. Những khoảnh khắc tưởng bình thường, hóa ra không bình thường. Fan tìm lại những đoạn video cũ, những buổi họp báo, những cảnh hậu trường, và họ nhận ra trong rất nhiều lần, Hứa Khải thường nhìn về phía Đàm Tùng Vận nhiều hơn người khác, phản ứng nhanh hơn khi cô nói, và đôi khi cười trước cả khi cô nói hết câu. Ban đầu, điều đó có thể bị xem là lịch sự, nhưng khi nhìn lại, nó giống như một thói quen. Một clip khác được lan truyền mạnh mẽ trong một sự kiện, Đàm Tùng Vận suýt trượt chân khi bước xuống bậc thềm. Chưa kịp ai phản ứng, Hứa Khải đã đưa tay ra, không nhìn máy quay, không chờ ai nhắc, chỉ là phản xạ. Fan bắt đầu đặt câu hỏi, tại sao anh ấy luôn là người đầu tiên chú ý. Fan soi từng khung hình, cách anh nghiêng người khi cô nói, cách cô quay sang anh khi cười, cách cả hai thường đứng gần nhau hơn mức cần thiết, không phải một lần, mà là rất nhiều lần. Fan phát hiện họ xuất hiện ở cùng một địa điểm, dù không công khai đi cùng, đăng bài vào những thời điểm gần nhau, và đôi khi có những chi tiết giống nhau trong ảnh. Ban đầu có thể là ngẫu nhiên, nhưng khi lặp lại nhiều lần, nó trở thành dấu hỏi lớn. Fan bắt đầu lục lại các buổi phỏng vấn cũ. Một lần, Hứa Khải từng nói, tôi thích những người không cần cố gắng quá nhiều. Một lần khác, Đàm Tùng Vận chia sẻ, tôi cảm thấy thoải mái khi ở cạnh những người hiểu mình mà không cần nói nhiều. Hai câu nói riêng lẻ, nhưng khi đặt cạnh nhau, fan bắt đầu ghép nối. Khoảnh khắc định mệnh được phát hiện lại, một đoạn video cũ ít người chú ý trước đây bất ngờ trở nên viral. Trong đó, khi được hỏi nếu phải chọn một người trong đoàn làm người yêu, Đàm Tùng Vận đã cười, không trả lời, nhưng ánh mắt cô lại nhìn về phía Hứa Khải. Lúc đó, không ai chú ý, nhưng bây giờ, mọi người đều hiểu. Sau hàng loạt phân tích, video, hình ảnh, fan đi đến một kết luận chung, chuyện này không phải mới bắt đầu, không phải từ livestream, không phải từ hậu trường, mà là từ rất lâu trước đó. Chỉ là họ không nói, fan không nhận ra, và mọi thứ chưa đủ rõ ràng. Nếu tình cảm chỉ bắt đầu gần đây, nó có thể là nhất thời, nhưng nếu nó đã tồn tại từ lâu, thì đó là sự tích lũy, sự kiên nhẫn và một cảm xúc không dễ thay đổi, không công khai, không phô trương, nhưng vẫn tồn tại. Không phải những hành động lớn, mà là một ánh nhìn, một phản xạ, một sự quan tâm rất tự nhiên. Khi quá khứ và hiện tại kết nối thành một câu chuyện hoàn chỉnh, sau tất cả những gì được đào lại, cộng đồng mạng không còn chỉ nhìn vào một khoảnh khắc, mà nhìn thấy cả một hành trình. Hành trình của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải là một câu chuyện bắt đầu đột ngột, mà là một câu chuyện đã âm thầm diễn ra từ lâu, chỉ là đến bây giờ, mọi người mới nhận ra. Và có lẽ, điều khiến fan xúc động nhất không phải là họ có yêu nhau hay không, mà là nếu thật sự có tình cảm, thì họ đã giữ được suốt một khoảng thời gian rất dài.